Trong nhiều thế kỷ, những quốc gia mạnh về giao thông đường thủy có lợi thế rất lớn về kinh tế và địa chính trị. Kênh đào Suez từng làm thay đổi thương mại toàn cầu, kênh đào Panama giúp nối liền hai đại dương, còn Đại vận hà của Trung Quốc suốt hàng nghìn năm là mạch máu kinh tế nối miền Nam giàu lúa gạo với miền Bắc thiên về chính trị. Và giờ đây, Campuchia dường như cũng đang theo đuổi giấc mơ tương tự nhưng theo kiểu Đông Nam Á, dùng sông nước để thay đổi vận mệnh quốc gia. Bạn nghĩ rằng đây là kênh đào Phù Nam ư? Không đâu, đây là một con kênh khác. Đó là một kế hoạch nối sông Mekong và biển hồ Tonle Sap. Đây là một trong những dự án hạ tầng nước lớn nhất lịch sử hiện đại của Campuchia. Nó không chỉ liên quan đến nông nghiệp mà còn kéo theo giao thông, vận tải, môi trường, an ninh nguồn nước và thậm chí ảnh hưởng tới cả Việt Nam ở hạ nguồn của sông Mekong. Tại sao lại phải nối biển hồ với sông Mekong? Trước hết hiểu bản chất của dự án này là gì. Theo phát biểu của Thủ tướng Campuchia ông Hun Manet, Campuchia đang nghiên cứu khả năng xây dựng một tuyến kênh nối từ khu vực thượng nguồn sông Mekong vào biển hồ. Đoạn quan trọng đầu tiên dài khoảng 70 km, nhưng đó mới chỉ là bước khởi đầu. Điều đáng chú ý là Campuchia còn nhắc tới khả năng mở rộng tuyến đường thủy này trong tương lai lên đến tận khu vực sát biên giới Thái Lan ở gần Poipet. Nếu điều đó xảy ra, Campuchia gần như sẽ có một trục giao thông thủy xuyên quốc gia chạy từ Bắc xuống trung tâm của đất nước rồi thông tiếp xuống phía Nam thông qua kênh đào Phù Nam để nối ra vịnh Thái Lan. Như vậy, Campuchia đang muốn biến hệ thống sông hồ tự nhiên của mình thành một mạng lưới đường thủy xuyên suốt kết hợp với các kênh đào. Tàu hàng, nông sản, vật liệu xây dựng, hàng hóa của Campuchia đều có thể đi bằng đường thủy thay vì chỉ phụ thuộc vào đường bộ như hiện nay. Nhưng tại sao lại phải đào thông với biển hồ? Muốn hiểu vì sao Campuchia quan tâm đến dự án này như vậy, phải hiểu tầm quan trọng của biển hồ với Campuchia. Có thể ví nó giống như một trái tim của Campuchia và trái tim này là một trái tim nước. Điều kỳ lạ nhất của biển hồ là dòng sông Tonle Sap có thể thay đổi theo mùa. Mùa khô, nước từ hồ chảy xuống sông Mekong như bình thường, nhưng mùa mưa, khi sông Mekong dâng nước quá mạnh, nước lại bị đẩy ngược trở lại biển hồ. Thế nên, vào mùa mưa, diện tích của biển hồ sẽ tăng vọt lên đến khoảng 15.000 km vuông, còn mùa khô chỉ 2.500 km vuông, tức là diện tích phình to gấp nhiều lần chỉ sau có vài tháng. Chính cơ chế này tạo ra một trong những hệ sinh thái nước ngọt giàu nhất tại Đông Nam Á và cũng thú vị nhất tại Đông Nam Á. Mỗi mùa nước nổi, phù sa tràn vào, cá sinh sản hàng loạt, rừng ngập nước được nuôi dưỡng và người dân Campuchia có một nguồn cá khổng lồ. Có thời điểm, biển hồ cung cấp tới khoảng 60% lượng cá nước ngọt cho cả đất nước Campuchia. Hàng triệu người sống nhờ trực tiếp vào nó, từ đánh bắt cá, trồng lúa tới buôn bán. Nói cách khác, biển hồ của Campuchia nếu mà ví về tầm quan trọng có thể giống như đồng bằng sông Cửu Long với Việt Nam. Nếu hệ thống này gặp vấn đề, tác động sẽ lan ra rất nhiều lĩnh vực khác. Như vậy là chúng ta thấy biển hồ và sông Mekong vốn nối liền với nhau rồi. Nhưng tại sao nối liền với nhau rồi mà vẫn tiếp tục xây thêm kênh đào làm cái gì? Thì hãy tìm hiểu kỹ về cái đoạn nối liền với nhau này đã. Thì về mặt địa lý đúng là biển hồ và sông Mekong vốn đã nối với nhau từ tự nhiên thông qua sông Tonle Sap gần khu vực Phnom Penh. Đây là một hệ thống thủy văn cực kỳ đặc biệt như đã nói. Nhưng nó nối vào đâu? Cái điểm nối của nó nằm ở phía nam của biển hồ và gần Phnom Penh. Còn dự án mới của ông Hun Manet nhắc đến thì muốn tạo thêm một tuyến kết nối cũng vào biển hồ nhưng là ở khu vực phía bắc, tức là hai hướng rất khác nhau, một bắc và một nam. Về lâu về dài, nếu tuyến này kết nối với kênh đào Phù Nam ở phía nam và kéo lên Poipet ở biên giới Thái Lan phía tây bắc, Campuchia gần như sẽ hình thành một trục sông nước xuyên quốc gia. Khi đó hệ thống sông Mekong, biển hồ và các kênh đào nhân tạo của Campuchia sẽ tạo thành một mạng lưới giao thông thủy khổng lồ chạy dọc đất nước, vừa phục vụ nông nghiệp, vừa phục vụ vận tải. Thế nên chúng ta có thể thấy lý do lớn nhất mà Campuchia muốn xây dự án này nằm ở sự thay đổi ngày càng mạnh của sông Mekong trong khoảng 1-20 năm gần đây. Nào là biến đổi khí hậu, nào là các đập thủy điện ở thượng nguồn và rất nhiều đập ở phía Lào, nào là hạn hán, nào là mùa mưa thất thường, đang khiến dòng sông Mekong không còn ổn định theo quy luật cũ nữa. Có năm biển hồ thiếu nước nghiêm trọng, cá giảm mạnh, phù sa ít hơn và người nông dân Campuchia khó đoán mùa vụ. Campuchia hiểu rằng nếu tiếp tục phụ thuộc hoàn toàn vào tự nhiên, họ sẽ ngày càng bị động. Vì thế, ý tưởng xây kênh nối sông Mekong với biển hồ thực chất là một cách để tạo ra thêm một van điều tiết cho khu vực biển hồ. Khi cần, họ có thể bổ sung nước cho biển hồ hoặc điều tiết dòng chảy tốt hơn thay vì chờ hoàn toàn vào mùa lũ tự nhiên. Ngoài chuyện nước, còn có một lý do cực kỳ quan trọng, đó là giao thông thủy. Vận tải bằng đường sông luôn rẻ hơn đường bộ rất nhiều.
Một chiếc tàu sông có thể chở khối lượng bằng hàng chục xe tải nhưng tiêu thụ nhiên liệu ít hơn. Với một quốc gia còn đang phát triển hạ tầng như Campuchia, việc tận dụng sông nước để vận chuyển là một chiến lược hợp lý. Nếu nối được sông Mekong ở phía đông, biển Hồ ở trung tâm và kênh đào Phù Nam ở phía nam, thì Campuchia gần như sẽ có một mạng lưới vận chuyển thủy hoàn chỉnh. Điều này có thể giúp họ giảm chi phí vận tải, tăng thương mại nội địa và giảm bớt phụ thuộc vào các tuyến vận chuyển hiện nay. Bây giờ hãy nói chi tiết về quy mô của dự án này. Hiện tại dự án vẫn ở giai đoạn nghiên cứu khả thi, nhưng nếu nhìn tổng thể thì quy mô của nó không hề nhỏ. Chỉ riêng đoạn nối đầu tiên từ sông Mekong sang khu vực gọi là Stung Sen đã dài khoảng 70 km. Nhưng điều quan trọng hơn là những gì đi kèm phía sau. Hệ thống khóa nước, điều tiết lũ, nạo vét, chống sạt lở, kiểm soát bùn đất và duy trì mực nước quanh năm. Campuchia vốn đã có hơn 70.000 km thủy lợi và hàng nghìn công trình liên quan đến nước. Điều đó cho thấy họ sẵn sàng theo đuổi mô hình quốc gia thủy lợi, nơi nước không chỉ để tưới tiêu mà còn phục vụ kinh tế và giao thông. Nếu tương lai dự án này kéo dài, lan dài như ước tính của Campuchia, thì tổng chiều dài toàn bộ hệ thống có thể lên đến hàng trăm nghìn km. Khi đó, đây sẽ không còn là một dự án địa phương nữa mà trở thành một hệ thần kinh giao thông thủy của Campuchia. Đấy là đang vẽ bằng bút màu hồng, còn bây giờ thử vẽ lên cái phần giấy tối màu xem sao. Liệu dự án này có gặp khó khăn gì không? Vấn đề lớn nhất của dự án không phải là đào kênh mà là kiểm soát hệ sinh thái biển. Biển Hồ Tonle Sap cực kỳ nhạy cảm, chỉ cần thay đổi thời điểm nước lên nước xuống hoặc tốc độ dòng chảy, hệ sinh thái cá có thể bị ảnh hưởng rất mạnh. Khi đó thì gậy ông đúng là đập lưng ông. Điều nguy hiểm nhất là các loài cá ở sông Mekong phụ thuộc rất nhiều vào chu kỳ lũ tự nhiên để sinh sản. Nếu dòng chảy bị nhân tạo hóa quá mức, cá có thể mất đường di cư hoặc mất vùng sinh sản. Điều đó không chỉ tác động tới Campuchia mà còn ảnh hưởng đến vùng hạ lưu, trong đó có Việt Nam. Chi tiết sẽ nói ở phần sau của video. Ngoài ra còn có bài toán bùn đất và phù sa. Sông Mekong mang theo lượng phù sa khổng lồ mỗi năm. Nếu điều tiết không hợp lý, một số khu vực có thể bị bồi đắp mạnh, trong khi những nơi khác lại thiếu phù sa. Điều này cực kỳ phức tạp về mặt kỹ thuật. Tất nhiên, chi phí cũng sẽ rất lớn. Những dự án kiểu như thế này không chỉ tiêu tốn tiền đào kênh mà còn rất nhiều tiền để vận hành nữa. Chỉ riêng các hệ thống kiểm soát nước và chống sạt lở đã có thể tiêu tốn hàng tỷ đô la Mỹ. Vậy thì dự án này ảnh hưởng tới Việt Nam ra sao? Đây là phần khiến Việt Nam chắc chắn phải theo dõi rất kỹ, bởi vì Việt Nam nằm ở cuối cùng của hệ thống sông Mekong. Mọi thay đổi lớn ở thượng nguồn hoặc trung nguồn đều có thể tác động xuống đồng bằng sông Cửu Long của nước ta. Nếu Campuchia muốn tăng khả năng điều tiết nước, họ có thể giữ nước lâu hơn hoặc thay đổi tùy thời điểm nước chảy xuống hạ lưu. Việt Nam không chủ động được cái này. Trong bối cảnh đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam đang đối mặt với xâm nhập mặn, sụt lún và thiếu phù sa, bất kỳ thay đổi nào ở dòng Mekong đều đáng chú ý. Lào làm nhiều thủy điện, Trung Quốc làm thủy điện, Campuchia bây giờ lại xây thêm mấy cái kênh đào như này thì quá là đáng lo. Một nguy cơ khác là hệ sinh thái cá xuyên biên giới có thể bị ảnh hưởng. Cá sông Mekong tất nhiên không đứng yên một chỗ mà di cư qua nhiều quốc gia. Nếu dòng chảy thay đổi mạnh, đường di cư của chúng sẽ bị xáo trộn, kéo theo biến động lượng thủy sản ở cả Campuchia lẫn Việt Nam của chúng ta. Và nếu Campuchia xây dựng hệ thống vận tải thủy kết hợp với kênh đào Phù Nam, họ sẽ tăng tính độc lập về vận chuyển hàng hóa. Đây là câu chuyện về kinh tế. Điều này có thể thay đổi một phần dòng thương mại trong khu vực và khiến cạnh tranh hạ tầng ở Đông Nam Á mạnh hơn trong tương lai. Nói một cách đơn giản, Campuchia đang phụ thuộc vào hệ thống vận tải của Việt Nam. Bây giờ mà họ tự chủ hết thì Việt Nam cũng có cái gặp bất lợi. Tổng thể, dự án nối sông Mekong và biển Hồ cho thấy Campuchia đang xem nước là tài sản chiến lược, giống như cách nhiều quốc gia coi dầu mỏ hay cảng biển là sức mạnh quốc gia. Từ một đất nước từng phụ thuộc rất nhiều vào thiên nhiên, Campuchia giờ muốn chủ động hơn, chủ động điều tiết nước, chủ động giao thông đường thủy, chủ động vận tải và chủ động hơn trong tương lai kinh tế. Tất nhiên, từ nghiên cứu đến xây thật là một quãng đường vẫn còn rất dài. Dự án này sẽ phải vượt qua hàng loạt những bài toán từ môi trường, kỹ thuật, tiền và các tác động xuyên biên giới, trong đó có Việt Nam. Nhưng chỉ riêng việc Campuchia công khai nghiên cứu kế hoạch nối sông Mekong với biển Hồ cũng đã cho thấy một điều rất rõ ràng. Cuộc cạnh tranh hạ tầng nước ở tiểu vùng Mekong đang bước sang một giai đoạn hoàn toàn mới. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm cho video này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.